Con muốn nói với mẹ rằng mẹ là người mẹ tuyệt vời nhất, cao cả nhất, vĩ đại nhất. Đi suốt đời này có ai bằng mẹ đâu. Có ai sẵn sàng che chở cho con bất cứ lúc nào. Ôi mẹ yêu của con, khá như con đủ can đảm để nói lên 3 tiếng con yêu mẹ. Nhưng con đâu dũng cảm, con chỉ giỏi ngông cuồng và ương bướng. Con viết những lời này, dòng này, mong mẹ hiểu lòng con hơn. Mẹ đừng nghĩ có khi con chống đối lại mẹ là vì con không yêu mẹ. Con mãi yêu mẹ, vui khi có mẹ, buồn khi mẹ gặp điều không may. Mẹ là cả cuộc đời của con, nên con chỉ mong mẹ mãi mãi sống để yêu con, chăm con, an ủi con, bảo ban con và để cho con được quan tâm đến mẹ, yêu thương mẹ trọn đời này. Con dù lớn vẫn là con của mẹ, dù đi đâu, làm gì thì hình ảnh mẹ luôn khắc sâu trong trái tim con. Lại một mùa lễ Vu Lan nữa lại về, con xin kính chúc mẹ yêu của con thật vui vẻ và hạnh phúc. Con yêu mẹ nhiều lắm.